Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Shame là một bộ phim tâm lý khiêu dâm năm 2011 của Anh, lấy bối cảnh ở New York, do Steve McQueen làm đạo diễn. Bộ phim kể về Brandon, một người New York thành đạt và đẹp trai, nhưng đằng sau lớp mặt nạ bình thường đó, anh ta lại là một kẻ nghiện tình dục. Nhu cầu thường xuyên về sự khoái cảm của anh ta khiến anh ta tê liệt về mọi thứ khác. Nhưng khi Sissy, em gái thân thiết của Brandon, bất ngờ tìm đến, đột nhập vào căn hộ của anh ta và xâm phạm quyền riêng tư của anh ta, Brandon cuối cùng buộc phải đối mặt với cơn nghiện của mình. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Michael Fassbender, Carey Mulligan, James Bassett, Lucy Water, Nikolai Bihari và Hannah Wayne. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Brandon Sullivan là một quản lý viên độc thân lâu năm sống ở thành phố New York hoa lệ của Mỹ. Anh thường xuyên quan hệ tình dục với gái mại dâm và thủ dâm mỗi ngày nhiều lần. Vào một ngày nọ, Brandon nhìn chằm chằm vào một phụ nữ đeo nhận đính hôn trên tàu điện ngầm khi anh đi làm vào buổi sáng. Ban đầu cô đáp lại bằng ánh nhìn dịu dàng, nhưng sau đó lại trở nên khó chịu. Khi tàu dừng lại và mọi người bắt đầu bước ra ngoài, thì cô gái biến mất giữa dòng người xô đẩy. Brandon đã vô tình phớt lờ những cuộc gọi từ em gái của mình là Sissy, hiện đang sinh sống với tư cách là ca sĩ phòng chờ. Anh về đến căn hộ của mình và giật mình khi thấy cô đang tắm, vì nghĩ rằng đây có thể là một vụ trộm. Do có vài hợp đồng biểu diễn trong thành phố, nên cô nài nỉ xin ở lại căn hộ của Brandon. Do Brandon đã hứa với Sissy là sẽ đến xem cô biểu diễn, nên tối hôm đó anh thực hiện lời hứa và đi với anh còn có cả David. Sau khi nghe Sissy biểu diễn bài New York, Brandon bỗng nhiên cảm thấy xúc động. David bèn tán tỉnh cô và họ ân ái với nhau trong phòng ngủ của Brandon, trong khi Brandon thì phẫn uất rồi chạy ra khỏi chung cư. Cũng vào tối ấy, Sissy cố gắng lên giường với Brandon, nhưng anh lại quát tháo hòng lệnh cho cô rời khỏi căn phòng. Brandon nói với Sissy rằng David đã có gia đình và yêu cầu cô rời đi. Cô đáp lại rằng là một gia đình thì họ nên giúp đỡ lẫn nhau, nhưng Brandon gọi cô là kẻ vô trách nhiệm và là gánh nặng đối với anh. Trong lúc Brandon đang đi tàu điện ngầm về nhà, thì các hành khách được yêu cầu rời khỏi theo hiệu lệnh của cảnh sát, ngụ ý rằng một vụ tự sát đã diễn ra. Anh điên cuồng gọi cho Sissy, nhưng cô ấy không bắt máy. Khi về đến căn hộ, anh thấy Sissy đang nằm trên sàn nhà bê bết máu với cổ tay bị rạch. Lúc này đây, Brandon run rẩy cố gắng cầm máu trong khi gọi điện cầu cứu. May mắn thay, Sissy đã sống sót và tỉnh dậy khi anh trai cô đang ngồi bên cạnh giường bệnh. Sau khi rời đi, Brandon thẫn thờ cho đến khi gục ngã và bật khóc nức nở giữa bầu trời đang tuôn mưa. Shame được phát hành tại Vương quốc Anh vào năm 2012, trong khi những cảnh khiêu dâm của bộ phim phản ánh chứng nghiện tình dục của nhân vật chính, dẫn đến xếp hạng NC-17 tại Hoa Kỳ. Kể từ khi ra mắt, tác phẩm đã nhận về những đánh giá tích cực từ giới chuyên môn. Bộ phim nhận được một đề cử quả cầu vàng cho diễn viên Michael Fassbender, cùng những giải thưởng tại các liên hoan phim lớn nhỏ khác nhau, với lời khen ngợi chủ yếu nhằm đến màn trình diễn của Fassbender và Mulligan, cũng như khâu chỉ đạo và cách mô tả chân thực về chứng nghiện tình dục. Michael Fassbender đã thể hiện hoàn hảo nhân vật Brandon, một người đàn ông trưởng thành, thành đạt, với vẻ ngoài lịch thiệp và mối quan hệ xã hội bình thường. Ngoại trừ một việc, đó là chứng nghiện tình dục ám ảnh Brandon mọi lúc mọi nơi. Anh ta không còn quan tâm đến bất cứ việc gì ngoài việc làm tình, và dường như sex là việc duy nhất khiến cho anh ta cảm thấy thỏa mãn. Nhưng cuối cùng anh ta cũng chẳng thể tìm được lại gì sau những cuộc truy hoan đầy trụy lạc. Brandon càng nghiện sex bao nhiêu thì càng sợ bị người khác phát hiện ra. Càng làm tình với nhiều người, Brandon càng cảm thấy tuyệt vọng. Brandon không thấy bất cứ ý nghĩa gì của cuộc sống, ngoại trừ sự hổ thẹn và sự nhục nhã ê chề. Sự hổ thẹn đến mức anh ta không thể đối mặt với cô em gái Sissy và Marianne, người phụ nữ mà anh thực sự có cảm tình. Trong phim, Fassbender cũng phải hy sinh khá nhiều về nghệ thuật với những cảnh khỏa thân lộ toàn bộ da thịt cơ thể. Trong khi nữ diễn viên người Anh, Carey Mulligan, vào vai một người phụ nữ xinh đẹp nhưng tuyệt vọng, nhân vật Sissy của Carey Mulligan đã thể hiện sự tuyệt vọng đó bằng chính sự run rẩy yếu đuối của mình.
Cô ấy như một đóa hoa trước gió, lúc nào cũng cần một chỗ để bấu víu vào, và hy vọng tìm được sự an ủi trong tâm hồn trống rỗng từ Brandon, người thân duy nhất của cô ấy. Sau khi bộ phim kết thúc, thứ duy nhất đọng lại trong lòng người xem là sự trống rỗng và nỗi cô đơn không cách nào tả xiết giữa New York náo nhiệt và xa hoa như vậy. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.